Rồi, ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P và từ game Rise Kingdom nha. Ở game mới giới thiệu một vị tướng mới là Philip đệ nhị, ngôi sao của Aghett nha mọi người. Ở đây sẽ là một vị tướng lãnh đạo đa năng và hỗ trợ, và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về bộ skill của vị tướng này, ở cách kết hợp tướng, cũng như là mình sẽ đưa ra lời khuyên đó là vị tướng này có phù hợp với đội hình của các bạn hay không nhá. Mình nghĩ đây là một vị tướng khá là thú vị, bởi vì cũng lâu rồi chúng ta chưa có một tướng nào mà có thể gọi là đánh open field thuộc hệ lãnh đạo cả. Gần đây những con tướng lãnh đạo ấy thì đều là những con tướng đồn trú thôi, tướng rally cũng không có luôn nha anh em. Những con tướng lãnh đạo đánh đồng gần đây nhất chúng ta có là Chazan, Honda hoặc là Suleiman, thì gần như cũng không có ai sử dụng cả. Thì chúng ta sẽ cùng xem là liệu Philip đệ nhị có khiến cho cái hệ tướng lãnh đạo quay trở lại trên open field không nhé anh em. Ok, đến skill đầu tiên. Đội hình sát cánh của Macedonia. Trong 2 giây tiếp theo, tối đa 5 đội quân đồng đội hoặc của ngài trong phạm vi hình tròn, bao gồm cả đội quân của chỉ huy này, thì sẽ nhận được 2 hiệu ứng nhá. Đầu tiên đó là nhận ít hơn 10% sát thương, và thứ hai là tăng sát thương gây ra thêm 20%. Hiệu ứng kỹ năng này có thể được nhân lên 2 lần đối với đội quân của chỉ huy này. Có nghĩa là chúng ta có thể tăng sát thương của Philip lên tối đa là 40% và nhận ít hơn là 20% sát thương. Thì mình sẽ giải thích cái skill này một chút. Đầu tiên, nhận ít hơn 10% sát thương ở đây nó sẽ áp dụng cho cả sát thương phản công, sát thương đánh thường, sát thương kỹ năng, sát thương trừng phạt và thậm chí cả sát thương thực nữa. Cái hiệu ứng thứ hai, tăng thêm sát thương, thì cũng tương tự, cũng tăng cả sát thương đánh thường, sát thương phản công, sát thương kỹ năng, trừng phạt, sát thương thực hồi máu tới từ 2 con cung mới. Thì như vậy anh em có thể hiểu là cái skill 1 của Philip ấy sẽ là một chiêu tăng sức mạnh cho tất cả những cái dạng quân đang có ở trong game hiện tại nhá. Chiêu thứ hai là giáo dài. Khi đội quân của chỉ huy này ở trên bản đồ thì kỵ binh sẽ được tăng là 35% tấn công này, bộ binh thì được tăng là 35% phòng thủ, và cung thủ được tăng là 35% máu. Đội quân của họ được tăng thêm là 20% tốc độ hành quân. Thì đây là một cái chiêu mình nghĩ cực kỳ là độc đáo luôn, bởi vì lâu nay những đơn vị tướng Big Troop ấy thường sẽ cung cấp chỉ số cho tất cả loại quân, nhưng mà đối với skill giáo dài này thì mỗi đơn vị quân sẽ nhận được một chỉ số khác nhau. Và đặc biệt là chiêu này không có yêu cầu các bạn mang Big Troop, có nghĩa là nếu các bạn mang một cái đạo full cung thì tất cả đạo cung sẽ được tăng 35% máu. Điều này thì nó sẽ khác với một số con tướng lãnh đạo, có thể là yêu cầu các bạn cầm tối thiểu là 2 đến 3 loại quân để có thể tăng được là 30% máu. Thì đây mình nghĩ là một cái điểm mới và cực kỳ độc đáo của Philip. Chiêu thứ 3 với tên là đoàn Corin. Nếu đội quân của chỉ huy này chứa ít nhất là 2 binh chủng khác nhau thì họ sẽ nhận được 15% tốc độ hành quân và nhận 15% ít sát thương hơn. Và nếu đội quân của họ chỉ chứa một loại binh chủng, họ gây thêm 30% sát thương. Wow! Ở đây thì có một cái lời giải thích cho khái niệm binh chủng này. Đó là tất cả các đơn vị thuộc một trong 4 loại: bộ binh, cung thủ, kỵ binh, quân bao vây. Bậc đơn vị không ảnh hưởng đến việc phân loại. Có nghĩa là các bạn cầm lính bộ binh T4 và lính bộ binh T5 trong đạo quân thì nó không tính là 2 loại binh chủng nhá. Các bạn phải yêu cầu cầm là bộ binh và kỵ binh, hoặc là bộ binh kỵ binh cung luôn. Đấy, ít nhất là 2 loại quân khác nhau ở trong cái đội quân của Philip thì các bạn mới nhận được cái dòng đầu tiên. Mình nghĩ là cái hiệu ứng cho một loại quân rất là khỏe luôn, bởi vì các bạn sẽ tăng thêm tới là 30% sát thương, trong khi đa số những vị tướng trong game mình thấy búp chỉ tăng khoảng 10 đến 15% sát thương là đã cực kỳ khỏe rồi. Thì ở đây Philip được tăng tới 30% sát thương nhá. Và điều đặc biệt của Philip ấy, đó là các bạn cũng không nhất thiết là phải mang Big Troop. Các bạn có thể sử dụng Philip ở full bộ, full kỵ, full cung hoặc full xe đều được. Chiêu thứ tư đó là kẻ chinh phục ở Cheronea. Khi đội quân phát binh tấn công cơ bản có xác suất 10% gây sát thương trực tiếp cho tối đa 3 đội quân kẻ thù trong phạm vi hình tròn. Hệ số sát thương là 800, và cứ thêm một mục tiêu thì sát thương cho từng mục tiêu sẽ giảm đi 15%, và đồng thời sẽ giảm thịnh nộ của chúng đi là 100 với thời gian hồi chiêu là 3 giây. Ở một chiêu thức bổ sung cho cái việc gây sát thương của Philip. Tuy nhiên thì hệ số 800 thì phải nói thẳng luôn là thấp nha các bạn. Mặc dù nó là AoE vòng tròn nhưng mà hệ số 800 rất thấp luôn. Các bạn sẽ thấy skill này không nổ đam quá to. Ngoài ra thì cái hiệu ứng giảm 100 nộ mình nghĩ cũng khá là hay. Nhưng mà cái chiêu này mình nghĩ cái điểm yếu của nó là cái tỷ lệ kích hoạt thấp, đúng không? 10% rất là thấp. Và cuối cùng là chiêu chuyên môn của Philip, mặt trời Virginia. Bất cứ khi nào chỉ huy này sử dụng kỹ năng hoạt động của họ thì họ sẽ có 40% cơ hội sử dụng kỹ năng hoạt động của mình lần thứ hai. Wow! Và bất cứ khi nào chỉ huy khác trong đội quân của họ sử dụng kỹ năng hoạt động của họ
thì sẽ có 20% cơ hội sử dụng kỹ năng hoạt động của mình lần thứ hai, và kỹ năng này có thể kích hoạt một lần mỗi 7 giây. Và với cái bộ chiêu thức mà mình vừa cho các bạn xem của Philip đệ nhị ấy, thì mình muốn nói chi tiết hơn về những cái điểm mạnh và điểm yếu của Philip nhá. Đầu tiên là cái chiêu 1 này, cái thời gian búp của nó chỉ kéo dài trong vòng 2 giây là rất là thấp nha các bạn. Như thế thì Philip sẽ là một vị tướng mà chúng ta nên cho đi chính. Tại vì sao? Tại vì khi mà Philip đi chính ấy, Philip búp skill xong thì 2 giây tiếp theo lúc đó tướng phụ ra skill sẽ được tăng cái sát thương lên thêm 40%. Và các bạn kết hợp với cái chiêu 3 đoàn Corin này nữa sẽ được tăng thêm là 30% sát thương. Thì như vậy các bạn sẽ có tổng lượng sát thương gây ra được tăng tới 70%. Anh em thử ví dụ với một con Gia Cát Lượng đi phụ cho Philip đi, thì lúc đấy cái chiêu AoE Gia Cát Lượng ấy sẽ được tăng tới 70%. Mình nghĩ đây sẽ là một cái điểm khá là mạnh và đáng lưu ý cho Philip nha. Một cái lưu ý tiếp theo đó là cái thời gian tác dụng ngắn như vậy, nên là nếu mà anh em cho Philip đi phụ ấy thì có thể trong cái chu kỳ ra skill đầu tiên thì lúc đó những cái đội quân khác của các bạn ấy nó đã ra skill hết rồi anh em. Mình ví dụ các bạn có 5 đạo quân và một trong những đạo đó có Philip đi phụ nhá, thì 5 đạo quân có tốc độ hồi nộ mình cứ giả sử là bằng nhau, thì 5 vị tướng chính ra skill xong, 5 vị tướng phụ ra skill xong, lúc đó thì cái hiệu ứng của Philip ấy nó mới có tác dụng. Thì cái tác dụng của cái gây 20% sát thương này ấy, nó sẽ đạt cái hiệu quả tối đa khi mà những cái đạo quân của các bạn nó ra sát thương kỹ năng AoE, hoặc là đơn giản là sát thương kỹ năng thôi, thì nó tăng 20% nó mới khỏe. Chứ còn nếu mà nó chỉ tăng 20% sát thương đam trắng đánh thường phản công các thứ thì nó không thật sự là tối ưu được hiệu quả. Nên là mình nghĩ là trong đội hình thì có lẽ Philip sẽ phù hợp với vai trò là tướng đi chính hơn. Và điểm chung của những con tướng lãnh đạo trước Philip khi đánh đồng ấy, có thể nói phổ biến nhất, mình kể đến là Chazan đi, thì Chazan gần như không có sát thương, thì đến Philip điều này sẽ được khắc phục hoàn toàn nhé. Như mình vừa nói với các bạn ấy, đó là nếu mà chúng ta có sự kết hợp hợp lý tới từ chiêu 1 của Philip này 40% sát thương, và chiêu thứ 3 đoàn Corin 30% sát thương nữa là 70% sát thương, thì như vậy cái vị tướng mà đi chung với Philip ấy, cái lượng sát thương họ gây ra cũng không hề bé, và sẽ bù đắp cho cái khoản là từ chính con Philip ấy nó đã không gây nhiều sát thương rồi. Một điều nữa mình muốn nói đó là chiêu kẻ chinh phục Cherone này thì nó sẽ có một cái chiêu là giảm nộ của 3 kẻ địch trong phạm vi vòng tròn. Thì cái chiêu này ấy nó sẽ debuff với những con Philip khác trên open field nhá. Thì như vậy nếu mà trên đồng các bạn có nhiều Philip đi, mỗi Philip kích hoạt cái chiêu này thì nó sẽ khiến cho cái chu kỳ ra skill của bên địch ấy nó sẽ bị rối loạn đi rất là nhiều. Và cuối cùng mình muốn nói đến là chiêu chuyên môn. Thì ở trong game ấy chúng ta cũng đã có một số vị tướng có cái khả năng gọi là kích hoạt một lần nữa ra skill chủ động rồi. Có thể kể đến như là Doan này hoặc là Herman. Thì mình nghĩ là khi mà kích hoạt cái chiêu kỹ năng chủ động này ấy, thì nó cũng phải cần 2 giây. Có nghĩa là ví dụ nó ra skill 1 xong đúng không, thì 2 giây sau nó mới ra thêm một cái skill nữa. Mà tự nhiên mình nhìn đến cái chiêu hồi nộ này mình lại nhớ đến con Belipe anh em ạ. Belipe giảm nộ của có một mục tiêu thôi, trong khi con Philip này nó làm phát giảm nộ 3 mục tiêu nhá. Tổng kết về cái bộ skill của Philip ấy, mình nghĩ đây sẽ là một vị tướng búp khá là hot trong thời gian tới, và khả năng rất cao đây sẽ là một vị tướng không thể thiếu ở trong những cái đội hình đánh OL mùa sau. Bởi vì vị tướng này chạy nhanh nha, tốc độ hành quân 20%, không có nhất thiết phải mang mic trúc. Như vậy các bạn có thể kết hợp một con kỵ binh với Philip, tốc độ chạy cực kỳ nhanh luôn, có khả năng búp và khả năng gây sát thương. Như mình đã nói là nó không hề ít nha anh em. Khả năng gây sát thương của Philip thật ra là không hề ít so với một con tướng mà đã có khả năng búp rất là mạnh trên open field rồi. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại game để chúng ta nói thêm một chút về cái bảng tài năng, bộ trang bị phù hợp và những cái vị tướng đi chung với Philip. Và như mình vừa phân tích ấy, đó là Philip mình nghĩ sẽ là một vị tướng phù hợp với vai trò làm tướng chính hơn. Bởi vì khi mà Philip đi chính thì các bạn sẽ búp sớm này, các bạn búp sớm thì tất cả những đội quân đồng đội xung quanh sẽ tăng cái lượng sát thương gây ra ngay khi mà họ ra skill ở cái chu kỳ ra chiêu đầu tiên. Tiếp đó là khi mà kẻ địch ra chiêu ấy thì các bạn cũng sẽ được giảm 10% sát thương tới từ chiêu 1 của Philip luôn. Vậy nên là nếu mà Philip đi chính thì chắc chắn chúng ta phải chuẩn bị một cái set đồ cho Philip rồi. Và nếu mà mặc đồ cho Philip ấy, mình nghĩ là cái set đồ phù hợp nhất với Philip sẽ là cái set nữ thần huy hoàng. Tuy nhiên cái set này ấy, mình nghĩ chỉ phù hợp với Philip khi mà các bạn nổ talent thôi, đúng không? Các bạn nổ talent, các bạn chọn talent lãnh đạo thì các bạn mặc cho Philip ok. Còn ngoài ra mình nghĩ là cái bộ trang bị của Philip ấy nó không hề bị gò bó với cái set mix chút nha anh em. Ở trong bộ chiêu của Philip các bạn có thể thấy là vị tướng đó không có yêu cầu các bạn phải mang 3 loại lính, nên là các bạn có thể thoải mái cầm set hàm rồng, cầm set bộ binh hoặc thậm chí cầm set kỵ binh cũng được. Có lẽ chỉ trừ set công trình thôi, bởi nếu các bạn cầm đội hình V ấy thì Philip sẽ không thể ra skill được nhá.
Lưu ý là đội hình V cắm cọc bắn xa thì chỉ có những con tướng có cái bảng tài năng công trình thì mới ra skill được nhé anh em. Nên là Philip thì các bạn có thể mặc cả 4 set đồ hiện có trong game luôn. Thật sự là một vị tướng cực kỳ cơ động nha anh em. Đó, nhưng mà có một cái điều mà mình muốn nói kỹ hơn, đó chính là về cái phụ kiện dành cho Philip. Bản thân Philip ấy sẽ là một vị tướng thiên về búp. Và với cái việc mà Philip ra skill càng nhiều, ra skill càng sớm thì lúc đó cái đồng đội các bạn ấy sẽ nhận được cái hiệu ứng càng tốt nha anh em. Chưa kể là cái chiêu chuyên môn của Philip ấy sẽ giúp cho vị tướng này có khả năng ra skill 1 tới 2 lần với thời gian hồi chiêu 7 giây. Đây là hai cái phụ kiện mình nghĩ là sẽ sử dụng phù hợp nhất với Philip. Đầu tiên chúng ta sẽ có là chiếc sừng thịnh nộ và thứ hai là chống trận Kerouac. Thì cả hai cái phụ kiện này ấy đều cung cấp cái khả năng hồi nộ nhanh hơn cho Philip, và chống trận còn tiếp tục hồi nộ cho những đội quân đồng đội xung quanh nữa. Nó sẽ đánh vào cái khả năng buff của Philip rất là nhiều. Ngoài ra thì những cái món phụ kiện phổ biến ví dụ như là nhẫn tận thế này hoặc là dao găm ẩn, mình nghĩ là đều có thể kết hợp tốt với Philip được. Nhưng mà với việc mà cần ra skill nhanh nhiều để tận dụng cái chiêu chuyên môn ấy thì chắc chắn mình tin là cái chống trận và sừng thịnh nộ sẽ là hai cái phụ kiện tốt nhất. Philip sở hữu cho mình 3 bảng tài năng ấy là lãnh đạo, hỗ trợ và đa năng nha. Thì mình sẽ lấy ví dụ ở trên Ethelflaed luôn để cộng bảng tài năng trước cho Philip. Ở đây là cái bảng tài năng mình đã cộng cho Ethelflaed từ ngày xưa để các bạn có thể đánh ở một loại quân, và mình nghĩ là các bạn cũng có thể sử dụng trên Philip được. Ở đây thì anh em sẽ lấy cho mình full nhánh hồi sinh 3/3, các bạn sẽ tiếp tục có khả năng ra skill cực kỳ nhanh luôn. Tiếp đó là bảo vệ khẩn cấp này, các bạn sẽ có xác suất giảm cái sát thương kỹ năng hứng chịu đi 15%. Ở nhánh lãnh đạo thì các bạn sẽ lấy cho mình điểm sức mạnh chiến lược, cứ mỗi khi ra kỹ năng chủ động các bạn được tăng thêm 20% phòng thủ kéo dài trong 2 giây. Và Philip ấy sẽ ra skill liên tục tới từ chiêu chuyên môn, đúng không? Nên là cái điểm này nó cũng sẽ kích hoạt liên tục nhá. Nói chung là sức mạnh chiến lược và hồi sinh sẽ là hai cái điểm rất là lợi ở trên Philip đệ nhị. Chỗ này thì mình có lấy thêm một điểm ở lồng gai, chỉ đơn giản là mình lấy một ít cái khả năng giảm tốc độ chạy của kẻ thù. Nếu mà các bạn không thích thì các bạn có thể không lấy điểm lồng gai cũng được. Các bạn chê ít thì các bạn khỏi lấy, các bạn cộng nốt một điểm vào đội hình khép kín là ok. Vậy còn những vị tướng kết hợp tốt với Philip trên Open Field thì sao? Đầu tiên là về nhánh lãnh đạo thì chúng ta sẽ có 3 vị tướng lãnh đạo hiện tại đang được dùng trên Open Field. Nói chung là cũng được dùng nhưng không nhiều. Đó là Ethelflaed này, Chazan và Honda. Nếu các bạn cho Philip kết hợp với Honda ấy, mình nghĩ sẽ không phải là một lựa chọn quá tốt. Tại vì Honda nếu mà anh em đi chính các bạn sẽ mất tới 1350 nộ để ra skill, và nó sẽ khiến cho cái chu kỳ ra skill của Philip bị chậm hơn này. Còn nếu mà các bạn cho Philip đi chính ấy, thì nó lại khiến cho Honda không phát huy được khả năng gây sát thương kỹ năng. Nên đây sẽ là một cái lựa chọn mình không ưu tiên. Mình nghĩ cái lựa chọn tốt nhất cho Philip ở trong cái dòng tướng lãnh đạo nhá sẽ là Chazan nhé anh em. Đó, cả Chazan và Philip thì đều có skill 1 boost chỉ số cho những đội quân xung quanh. Và cho dù là vị tướng nào ấy ra skill 1 thêm một lần nữa thì cũng sẽ khiến cho những đạo quân xung quanh gây sát thương mạnh hơn. Nên mình nghĩ là Chazan kết hợp với Philip, Philip chính Chazan phụ hoặc ngược lại, khi nào mà ra mắt chính thức chúng ta mới biết được, thì sẽ là một lựa chọn khá là tốt. Tiếp đó là một lựa chọn F2P hệ lãnh đạo là Ethelflaed. Con tướng này thì các bạn thể lấy miễn phí trong game rồi. Ở chiêu 1 của Ethelflaed ấy thì cũng cung cấp cái khả năng giảm chỉ số 3 mục tiêu rất là cao. Và Ethelflaed có bảo tàng nhá, chạy cũng không hề chậm nha anh em. Nên là mình nghĩ là cho Philip chính, Ethelflaed phụ cũng được. Nó sẽ thay thế cho Chazan AE giai đoạn trước. Và nếu như mà Ethelflaed có thể kích hoạt cái chiêu 1-2 lần trên Open Field ấy thì cũng trừ một cái lượng chỉ số rất là lớn của kẻ địch luôn. Với 2 lần ra chiêu thì có thể khiến kẻ địch bị mất tới 30 công, 30 thủ, 30 máu trong vòng 4 giây liên tiếp, đúng không? 2 lần chiêu 1 mà, thì nó cũng sẽ là một cái điểm rất là khó chịu. Còn đối với 3 loại quân còn lại ấy, là bộ binh, kỵ binh, cung thủ, thì anh em vừa thấy ở trong cái bộ skill của Philip. Đó là Philip không hề gắn bó với bất cứ một đường nào. Các bạn có thể cho Philip đi với tướng lãnh đạo, đi với tướng cung, tướng bộ, tướng kỵ, thì vị tướng Philip đều phát huy tối đa 100% bộ skill nhá. Sẽ không còn cái trường hợp như Honda nữa, đúng không? Honda yêu cầu cầm mic trúc, các bạn cầm một loại quân ấy là các bạn đã bị thiệt rồi. Nhưng mà đối với Philip á thì đúng theo cái hướng mic trúc luôn, có nghĩa là tay vịn đi với ai đời anh em. Không nhất thiết là cứ phải đi với tướng lãnh đạo, cũng không nhất thiết là các bạn cầm full kỵ thì con Philip nó sẽ bị yếu đi. Philip ấy, các bạn cầm kỵ các bạn được tăng chỉ số tấn công, các bạn cầm bộ thì các bạn được tăng chỉ số thủ, còn các bạn cầm cung các bạn được tăng chỉ số máu. Cả 3 chỉ số này trên 3 loại quân mình nghĩ đều cực kỳ hợp luôn. Tuy nhiên sẽ có một số lựa chọn mà mình nghĩ là cái bộ skill sẽ tương tác tốt với Philip. Và anh em lưu ý là những cái lựa chọn này đơn giản là suy nghĩ của mình thôi. Còn khi mà ra mắt chính thức thì có thể nó sẽ khác biệt một chút nhá.
Đầu tiên chúng ta có thể kể đến là Hoắc Khứ Bệnh. Khi mà Hoắc Khứ Bệnh có một cái chiêu 1 sát thương rất là cao, hệ số 2007, thì khi mà đi chung với Philip ấy, cái chiêu này tiếp tục được tăng sát thương thêm. Ngoài ra là đặc điểm của Hoắc Khứ Bệnh là vị tướng này chơi theo kiểu tốc chiến tốc thắng. Với khả năng giảm nộ từ chiêu 3 thì Hoắc Khứ Bệnh chỉ mất có 850 nộ để ra skill thôi. Nên là Hoắc Khứ Bệnh đi chính kết hợp với Philip đi phụ sẽ vẫn giúp cho Philip ra skill sớm này, và đồng thời giúp cho Hoắc Khứ Bệnh gây sát thương cao hơn trên open field để có thể kích hoạt được chiêu chuyên môn hồi máu. Một vị tướng tiếp theo cũng tương tự như Hoắc Khứ Bệnh mà mình nghĩ là cũng có thể xài được với Philip nếu mà trong đội hình các bạn đang có, đó chính là Hạng Vũ nha. Đó, Hạng Vũ với chiêu 1 cũng chỉ mất có 900 nộ thôi. Và tương tự như mình đã nói là với những cái vị tướng mà có khả năng ra skill sớm như Hoắc Khứ Bệnh, Hạng Vũ ấy, thì khi Philip đi phụ, Philip có thể ra skill trước so với bình thường, thì nó sẽ là một cái lợi thế lớn cho những đạo quân xung quanh. Tiếp theo là hai vị tướng có khả năng ra chiêu 1 nhiều lần để tận dụng chiêu chuyên môn của Philip. Đầu tiên là Doan. Với chiêu 4 của Doan ấy thì cứ mỗi khi chỉ huy phó ra skill thì Doan sẽ ra skill 1 thêm một lần nữa. Và cái chiêu 1 này nó cũng có tỷ lệ kích hoạt cái chiêu chuyên môn của Philip luôn. Thì đây sẽ là một cái lựa chọn rất là hay trên open field. Chúng ta có thể tưởng tượng ví dụ Doan đi chính đi, Philip đi phụ, Doan ra skill này, Philip ra skill này, rồi Doan ra skill này, sau đó chuyên môn của Philip là kích hoạt, Doan ra skill một lần nữa. Như vậy chúng ta sẽ có tới 3 lần ra chiêu 1 của Doan, sẽ là một cái lượng sát thương AoE rất là lớn. Đương nhiên là đó là trên điều kiện lý tưởng thôi nha các bạn. Vị tướng tiếp theo cũng có khả năng ra chiêu 1 nhiều lần, đó chính là Herman. Với chiêu chuyên môn thừa dịp truy kích ấy, thì cứ mỗi khi mà Herman tích đủ 25 tầng độc trên open field thì ngay lập tức vị tướng này sẽ ra chiêu 1 thêm một lần nữa. Và đây cũng được tính là chiêu chủ động luôn. Qua rất là nhiều bài test mà mình đã làm ấy, thì khi mà Herman kích hoạt cái chiêu chuyên môn này thì nó cũng kích hoạt luôn những cái điểm như là hồi sinh. Điều đó có nghĩa là chiêu chuyên môn của Herman cũng được tính là ra chiêu chủ động một lần nữa, và nó tiếp tục nó sẽ tương tác với cái chiêu chuyên môn của Philip. Một vị tướng tiếp theo mình nghĩ cũng gọi là cực kỳ phù hợp với Philip luôn, đó chính là Lưu Triệt nha. Phải nói là Lilith làm cho con Lưu Triệt này quá mạnh luôn anh em ạ. Khi mà gần như những cái ghép tướng với bộ binh hoặc thậm chí là cả Philip bây giờ mình luôn có thể đưa Lưu Triệt vào được. Lưu Triệt thì không có khả năng ra skill mất ít nộ như là Hoắc Khứ Bệnh, Hạng Vũ, cũng không có khả năng ra skill 1 nhiều lần giống như Doan hoặc Herman, nhưng mà Lưu Triệt sẽ có chiêu chuyên môn có khả năng giúp vị tướng này đánh thường thêm một lần nữa. Cái chiêu này có xác suất kích hoạt khá là cao, 25%. Khi mà Lưu Triệt kích hoạt được chiêu chuyên môn ấy, thì vị tướng này cũng sẽ được hồi nộ tương tự như một đòn đánh thường. Thì điều đấy đồng nghĩa với việc là Lưu Triệt sẽ ra skill nhanh hơn. Và trong bộ skill của Philip ấy, thì có khả năng tăng sát thương lên tới 70%. Thì các bạn hãy thử tưởng tượng một Lưu Triệt bổ sát thương trừng phạt mà được tăng tới 70% sát thương thì nó sẽ khủng khiếp cỡ nào. Chưa kể là chiêu chuyên môn của Lưu Triệt, cái khả năng mà đánh thêm một đòn đánh thường của chiêu chuyên môn Lưu Triệt đấy phải nói là cực kỳ hay luôn các bạn. Vì khi mà các bạn đánh thường thêm một đòn này ấy, cũng đồng nghĩa với việc các bạn sẽ tăng cái tỷ lệ kích hoạt cái hiệu ứng đòn đánh của Philip. Cái chiêu mà khi mà tấn công ấy sẽ gây sát thương vòng tròn và giảm nộ trong hình vòng tròn đấy, thì nó cũng tiếp tục được tăng cái tỷ lệ kích hoạt nhờ chiêu chuyên môn của Lưu Triệt. Nên mình tin là Philip Lưu Triệt hoặc Lưu Triệt Philip, nó cũng chưa biết ghép kiểu nào cho nó đúng, cũng sẽ là một cặp mà anh em có thể chú ý trong thời gian tới. Thì đó chỉ là một số cặp tướng mà mình ví dụ minh họa là có thể kết hợp tốt với Philip thôi. Còn lại mình tin là tất cả những vị tướng hiện tại trong game ấy, thực ra các bạn đều có thể đi với Philip được, với khả năng hỗ trợ quá tốt tới từ bộ skill của mình. Ví dụ như Gia Cát Lượng đi, Gia Cát Lượng các bạn thử tưởng tượng xem Gia Cát Lượng mà ra chiêu 1-2 lần đó được tăng sát thương nữa thì nó sẽ khủng khiếp như cỡ nào, sát thương AoE vòng tròn. Nên là mình chỉ nói ra một số cái lựa chọn mà mình nghĩ là có tương tác skill phù hợp với Philip nhá. Anh em mà có cái góp ý nào thì các bạn có thể bình luận phía bên dưới. Ở đây còn một số vị tướng nữa, ví dụ là Khan Béo đi. Khan Béo thì cũng có khả năng ra skill rất là nhanh. Tuy nhiên thì tôi nghĩ là cũng chả có ai xài Khan Béo ở thời điểm hiện tại, nên là mình cũng sẽ không có đề cập đến nha anh em. Và cuối cùng nhưng mà không kém phần quan trọng, đó là câu trả lời cho việc các bạn có nên Philip đệ nhị hay không. Chúng ta vừa mới có Ragnar xong, một con tướng bộ binh mà được mình cũng như rất là nhiều người chơi đánh giá cao với việc gây sát thương AoE và bộ skill đánh đầu. Thì bây giờ game ra mắt thêm một Philip đệ nhị nữa, thì liệu anh em có nên lên Philip đệ nhị hay không? Thì ở đây mình sẽ đưa ra lời khuyên cho anh em, còn đương nhiên quyết định vẫn là ở các bạn nhé. Trước hết đó là về bộ binh thì mình tin là Ragnar vẫn sẽ là một vị tướng thể hiện rất tốt trên open field. Đấy, các bạn có thể lên Ragnar để hoàn thành 2 đạo bộ. Nên là nếu mà anh em đang định hướng về Ragnar Pride thì chúng ta cũng không cần quá lăn tăn về Philip. Giả sử mà Philip sau này nó ngon, nhiều người sử dụng thì các bạn lên sau cũng được, không vấn đề gì.
Tiếp đó với những bạn mà fan kỵ binh, mình tin là những bạn fan kỵ binh khi mà đọc bộ skill của Philip thì các bạn sẽ rất thích, bởi vì hiện tại kỵ binh các bạn đang phải xài William, một con tướng thế hệ 4 rất là lâu rồi, và hạng vũ cũng là một con tướng cực kỳ cũ luôn. Thì bây giờ các bạn vẫn phải xài một là William, hai là hạng vũ, kiểu gì các bạn xài một trong hai con này để đánh đồng thôi. Thì các bạn đang có suy nghĩ là chúng ta sẽ lên Philip để thế vào chỗ của William hoặc hạng vũ. Nhưng mình xin nhắc nhở nhẹ với anh em ấy, đó là sau cái đời tướng của Philip là chúng ta sẽ có đời kỵ gen 10. Điều đấy đồng nghĩa với việc ấy, nếu các bạn lên Philip để đánh kẹp với một con kỵ binh thì các bạn cũng đang đánh cược rằng con kỵ binh đời tiếp theo nó sẽ không ngon bằng Philip. Cái điều này thì không ai biết trước được nha các bạn. Có thể đời tướng tiếp theo nó cũng dở như là con Belipe không ai lên chẳng hạn, nhưng mà cũng có thể nó rất là ngon, AoE 5 mục tiêu chẳng hạn. Đấy, vậy nên những cái bạn kỵ binh mà các bạn đang đánh hoàn chỉnh hai đạo kỵ rồi ấy, có thể các bạn đang đánh giống mình đi, đó là Hoắc Khứ Bệnh Doan, Nepki William chẳng hạn, hoàn chỉnh hai đạo kỵ rồi, thì mình nghĩ đây cũng không phải là lúc mà các bạn cần phải đổi con William sang Philip nha. Mình thấy nó khá là mạo hiểm. Chúng ta chỉ cần chờ khoảng 2 tháng nữa là có tướng kỵ mới rồi. Đấy, chúng ta chờ một con tướng chuyên kỵ, mình nghĩ là bộ skill có khi nó lại mạnh hơn thì sao. Còn đối với cung thì sao? Thì đối với những cái phản hồi về Saza, vị tướng cung mới ra gần đây ấy, thì Saza đánh đồng được rất là nhiều người đánh giá không tốt. Mình cũng đã nghe những cái phản hồi từ những cao thủ ở những kingdom lớn nhá, thì họ đều nói là Saza có kết quả đánh khá là tệ. Đương nhiên thì có những nick bot khỏe thì họ đánh cái gì cũng khỏe thôi, nhưng mà đa số những người lên Saza thì hiện tại vai trò chính là để kéo man với lại đánh ở trong cái hẻm núi thì mạnh nhá. Chứ còn open field thì có lẽ là chưa được như kỳ vọng của đa số người chơi. Thì mình nghĩ là các bạn cũng có thể lên Philip được, tại vì con Saza nó mới ra mà. Bây giờ các bạn chờ đời cung tiếp theo ấy, nó rất là lâu. Đấy thì các bạn hoàn toàn có thể lên Philip nếu các bạn đang cần một con đi phụ với vị tướng cung của các bạn. Đấy, có thể các bạn đang có Archer chẳng hạn đúng không? Các bạn đang chưa lên Saza thì các bạn có thể đánh Archer kết hợp với con Philip. Đấy, hoặc các bạn có thể đổi qua đổi lại. Nói chung là anh em cần phải chờ kết quả test đánh nhau mới biết được. Nhưng mà mình tin là nếu các bạn chê Saza thì Philip sẽ là một lựa chọn tốt để lắp vào đội hình cung của các bạn nhé. Tổng kết lại, mình nghĩ Philip sẽ là một lựa chọn tốt cho những người chơi mà các bạn muốn đánh từ 6 đạo trở lên trên open field. Và đặc biệt là những người chơi mà đánh 7 đạo thì mình tin là Philip sẽ là một vị tướng mà các bạn nên có. Tại vì Philip với cái độ linh hoạt về ghép cặp tướng ấy, các bạn có thể sử dụng Philip cho tất cả những cái vị tướng mà các bạn muốn ghép cặp cũng được. Điều này nó sẽ giúp cho Philip sẽ trở thành một cái lựa chọn có cái giá trị lâu dài trên những nick của bot. Còn nếu mà các bạn đánh 5 đạo thì các bạn cũng có thể cân nhắc lên Philip nếu các bạn không thích Saza. Đối với những bạn mà kỵ binh thì các bạn cũng có thể chờ thêm một thời gian nữa để xem thông tin tướng kỵ binh mới như thế nào. Còn đối với tướng bộ binh thì mình nghĩ Ragna vẫn là một lựa chọn tốt và nó chuyên về bộ binh hơn. Và video ngày hôm nay của mình đến đây là kết thúc rồi. Một video mình nghĩ cũng khá là dài, bởi vì cái bộ skill của Philip ấy nó quá là linh động đi. Nó khiến cho mình cảm thấy cực kỳ phấn khích khi mà mình đọc được bộ skill của nó vào tối hôm qua. Và anh em có cảm nghĩ như thế nào về Philip đệ nhị? Liệu anh em nghĩ rằng vị tướng này có mạnh hay không, và đâu sẽ là lựa chọn tốt nhất của Philip? Anh em hãy thử cho bình luận phía bên dưới nhá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye bye.